nén đường. Bầu trời trong xanh đàn em lượn chờ mùa xuân sang. Qua cùng mưa nở, tô muôn sắc màu rực rỡ. Đẹp lắm quê mình, bao công trình mới đón mùa xuân. Một mình vậy? Đâu có gì đâu cô Tư. Tôi ngắm ruộng lúa lên xanh tươi tốt nắng xuân, làm cho tôi cũng vui lây vậy mà. Vậy mà em tưởng... Nè cô Tư, bữa đó tôi có nhờ chị Hồng đưa giùm bức thư. Cô Tư có đọc chưa? Thơ hả? Có, em đọc rồi. Đọc rồi hả? Sao không thấy hồi âm gì hết trơn vậy? Em nói thiệt nha anh Út, từ nhỏ tới giờ em chưa có viết thơ cho ai lần nào hết, nên đọc thơ của anh rồi mà em không biết hồi âm chữ nào được hết. Sao mà nó khó, nó kỳ làm sao á, khó nói của anh Út ơi. Hay là cô Tư chê tôi không có xứng đáng? Kìa anh Út, thì sao anh nói vậy? Em đâu có dám chê đâu anh Út. Gì đó cô Tư? Anh Út, sao anh nói ra chỉ có gì mà không xứng đáng? Em đâu phải tiểu thư đại gia, cùng chuồng đồng mưa nắng như anh, cùng với bà con trong bốn miêu trồng. Lớn vụ mùa rồi tay đông xuân, con gái quê mùa tú tí lắm anh Út ơi. Cô Tư ơi, đã từ lâu tôi mong đợi từ trái tim tôi đã cạn tỏ cùng ai qua những dòng tâm sự. Giờ gặp cô đây tôi chẳng biết nói câu gì. Nói cùng cô rằng mùa xuân mới đang về. Thật rõ cái anh này ngớ ngẩn khi đàn em lượn tung trời là quê hương mình đang bước vào xuân. Ai chẳng biết cần gì anh phải nói. Cô Tư, tại cô chưa nghe nói hết đâu đó. Thôi đi, cũng tại anh hết đó nha. Tại tôi? Cô Tư, cô nói gì mà tôi không hiểu gì hết vậy? Thơ gì mà viết dài 5-6 trang giấy, đọc xong rồi còn phải suy nghĩ nữa, làm em bỏ hồi ký của chị Hồng, em bắt lên anh đó. Cô Tư, cũng tại tôi sợ mình vô nhìn kìa con bướm.
vàng, con bướm vàng lượn bay, bên nhánh hoa muôn hoa tươi màu, mùa xuân mang về bao niềm ước mơ, lòng đã thương nhưng sao còn nghe ngại, tâm tình đôi câu chào người mơ yêu, xin anh đừng. Mình gặp gỡ nhau đây giữa mùa xuân mới, từ lâu ta đã cảm thông và yêu nhau trên đồng trưa ruộng sông. Thì anh hãy thưa cùng cha mẹ đôi bên lo tính chuyện sẽ nên đôi xuân của tình yêu, mùa xuân hạnh phúc. Diệu kỳ thay sức kẻ hôm nay đổ mồ hôi.